Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Ai để ý tiếng khóc của em bé từ căn hộ 404 trên tòa nhà Hồng Đậu. Nhóm chat cư dân trên WeChat cũng xôn xao vì tiếng khóc này. Không lâu sau, chủ nhà 404 nhắn rằng sẽ dỗ ngay em bé. Hứa không làm phiền mọi người nữa. Sau tin nhắn từ căn 404, nhóm chat trở nên im lặng một cách kỳ lạ. Điều lạ lùng là tiếng khóc của em bé thực sự dừng ngay lập tức. Vài phút sau, nhóm chat mới có vài tin nhắn nhảy ra. 302 nói, đừng đùa kinh dị như vậy vào ban đêm. 504 đáp lại, đúng chỉ vậy, cần dỗ trẻ con là được. Có cần phải vội vã thế đâu. 601 quan tâm hơn, chủ nhà, anh không sao chứ? Có cần giúp gì không? 302 lại nhắn, tự nhiên im lặng như vậy. Tôi không nghe thấy gì nữa. Không lẽ đã xảy ra chuyện gì sao? Tôi cũng thấy lo lắng. Vì tôi sống ở căn 401. Theo trí nhớ của tôi nhớ căn hộ 404 là của một gia đình 3 người kỳ lạ. Người chồng gầy gò, cao ráo, trông có vẻ thật thà, nhìn là biết anh ta sống khép kín. Người vợ thì tôi chưa bao giờ thấy mặt, có thể vì tôi chỉ gặp lúc đi làm và về nhà. Còn họ thì bận rộn chăm sóc con. Có lẽ vì thế mà họ luôn ở nhà. Nhưng may thay, đó chỉ là một phen hoảng loạn. 504 lại nhắn tin, A404, đừng làm chúng tôi sợ rồi lại đi ngủ nhé. Nếu không giải thích, tôi sẽ báo cảnh sát. Lúc này, 404 mới trả lời, chỉ là đùa thôi, mẹ bé dậy cho bé bú và dỗ rồi. Tôi thở phào nhẹ nhõm, và cả nhóm cũng không nói gì thêm. Tôi định đặt điện thoại xuống, nhưng nhóm lại có thêm tin nhắn. Tôi mở lên xem, là về việc lúc mới chuyển vào. Nhóm mua đồ nội thất khi ấy không có tên 404. 504 nói, mọi người có nhận ra không? 404 chưa từng tham gia các hoạt động của tòa nhà. Câu này khiến cả nhóm im lặng vài giây. 504 tiếp tục, 404 không bình thường. Mọi người có cảm thấy kỳ lạ không? 402 hỏi lại, kỳ lạ ở chỗ nào? 504 nhắn, trẻ con khóc như vậy không thể tự nhiên dừng ngay lập tức. Tôi cảm thấy chuyện này không ổn. 402 đáp lại, đừng nghĩ lung tung, không lẽ họ có thể làm hại chính con của mình sao? 601 xen vào, ôi, chuyện này khó nói lắm. Mấy hôm trước, tôi thấy chủ nhà 404 có vẻ mất một con mèo. 302 lập tức nói, đừng làm tôi sợ thêm nữa, thật kỳ lạ. Nhưng có khi chỉ là sự trùng hợp thôi. 601 ngay lập tức gửi thêm vài tin nhắn. Anh ta bảo rằng chủ nhà 404 có thể nóng tính, quan hệ giữa anh ta và vợ có lẽ không tốt lắm. Mọi người có bao giờ thấy vợ anh ta ra ngoài không? Câu hỏi này khiến những người đang thức phải suy nghĩ. Không ai trả lời. Cuối cùng, 302 đề nghị, hay là chúng ta báo cảnh sát đi. 402 bối rối, đừng làm phức tạp mọi chuyện. Anh ta sống ngay cạnh tôi, để tôi qua hỏi thử là xong. 504 đáp lại ngay. Vậy cũng được, nhưng hãy cẩn thận. Xem thử anh ta có ổn không nhé. Nghe vậy tôi tỉnh hẳn, lật mình ngồi dậy khỏi giường. Tôi bước ra chỗ cửa ra vào. Do cửa có thiết kế chống cháy và hành lang có góc khuất, nên mắt mèo không thể nhìn thấy cửa nhà khác. Tôi không mở cửa, chỉ áp tai vào nghe. Tôi nghe thấy tiếng đóng cửa, chắc là từ căn 402. Anh ta khá lịch sự, không nhấn chuông cửa 404 mà chỉ gõ cửa nhẹ nhàng. Nhưng điều kỳ lạ đã xảy ra. Giữa họ không có bất kỳ cuộc hội thoại nào. 404 mở cửa mà không nói một lời nào, nhưng tiếng đóng cửa thì tôi nghe rõ mồn một. Tôi không hiểu chuyện gì đã xảy ra. Lúc này, nhóm chat lại có tin nhắn. 402 bảo, nhà anh ta không có chuyện gì. Mọi người đi ngủ thôi. Tôi nhìn chằm chằm vào màn hình, ngẩn người. Tôi không hề nghe tiếng cửa 402 đóng lại. Chuyện này chắc chắn không đơn giản như vậy. Trên màn hình, 601 và 302 đều bảo không sao thì tốt. Họ nói sẽ đi ngủ, chỉ có 504 không trả lời. Tôi nhận ra 504 đã nhắn tin riêng cho tôi. Anh bạn, chắc là anh chưa ngủ đúng không? Anh đã đọc hết tin nhắn trong nhóm chưa? 504 giống tôi, sống một mình. Đôi khi chúng tôi chơi game cùng nhau. Vì vậy, tôi không ngại trả lời anh ta. Nhưng nửa tỉnh nửa mê, tôi không nhắn lại. Chẳng lẽ chuyện đã kết thúc rồi sao? Tôi không dám kể về những điều bất thường mà tôi vừa nghe. Lúc đó, 504 lại nhắn, anh bạn, anh không thấy mọi thứ rất kỳ lạ sao? Tôi giả vờ trả lời, kỳ lạ chỗ nào? 504 nhắn lại rất nhanh, cái tin cuối của 402 tôi cảm thấy không đúng lắm. Anh không thấy gì kỳ lạ sao? Tôi bắt đầu nghi ngờ, nhưng giả vờ hỏi, tại sao anh lại nghĩ vậy? 504 đáp, nhìn kỹ cách 402 gõ phím xem. Tôi lập tức kéo lại lịch sử chat trong nhóm. Và rồi tôi nhận ra 402 thường gõ rất tỉ mỉ, nhưng lần này lại khác hẳn. Anh ta thường dùng các từ cảm thán khi chat. Nhưng trong tin nhắn cuối về 404, anh ta không dùng bất kỳ từ ngữ nào như vậy. Điều này khiến tin nhắn trở nên rất nghiêm trọng. Liệu điều này có ý nghĩa gì không? Tôi không dám chắc. Tôi chỉ tiếp tục nhắn tin trả lời 504 qua điện thoại. Có phải ý anh là tin nhắn cuối cùng không phải do 402 gửi? 504 trả lời ngay. Chính xác. Tôi cũng nghĩ thế. Ngay lúc đó, tôi nghe thấy tiếng động nhẹ ngoài cửa, như có ai đó bước chân rất khẽ, cố không gây tiếng động. Tôi không thể kìm được, liền nhìn qua mắt mèo. Cảnh tượng tôi thấy khiến tôi lạnh cả sống lưng. Bởi vì tôi thấy gương mặt lạnh lùng của chủ nhà 404. Anh ta đang áp sát mắt mèo để nhìn vào trong. Tôi sợ đến mức chân tôi run rẩy.
Nhưng may thay, mắt mèo ở cửa này là mắt mèo một chiều. Nghĩa là, anh ta không thể nhìn thấy tôi. Nhớ đến điều đó, tôi cảm thấy nhẹ nhõm hơn đôi chút. Tôi lấy lại bình tĩnh, nhìn qua mắt mèo thêm lần nữa. Điều kỳ lạ lại xảy ra. Chủ nhà 404 đã biến mất. Tôi không thấy anh ta đâu nữa qua mắt mèo. Đột nhiên, điện thoại tôi rung lên. 504 gửi liên tiếp vài tin nhắn. Không sai, tôi nghĩ tin nhắn đó không phải từ 402 mà từ chủ 404. Hay để tôi thử gọi cho 402. Tôi vội vàng trả lời, đừng gọi, anh chưa gọi đấy chứ. Tôi thừa nhận, lúc đó tôi lo nhất là bản thân mình. Nếu tôi bị lộ, tôi sẽ là người đầu tiên gặp nguy hiểm. Vì tôi sống gần 404 nhất. May thay, 504 trả lời rằng anh ta chưa gọi điện. Đúng, nhưng nếu gọi điện, chúng ta sẽ biết ngay liệu đó có phải 402 hay không. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Không gây động tĩnh là tốt nhất. Sau đó tôi kể lại tất cả những gì tôi vừa trải qua cho 504. Sau khi đọc xong, 504 nhắn lại ngay. Chúa ơi, chuyện này kinh khủng quá. Tôi lập tức trả lời, tôi định báo cảnh sát. Anh đừng gọi 402 để cảnh sát xử lý. Tôi không ngờ, 504 trả lời. Được rồi, tôi sẽ báo cảnh sát. Anh nhớ ở yên trong nhà. Tôi sẽ liên lạc lại khi cảnh sát đến. Nhớ, đừng ra ngoài. Tôi gật đầu với chính mình, nhắn lại. Được, tôi sẽ không ra ngoài. Nhưng thật lòng mà nói, trong lòng tôi vẫn cảm thấy rất bất an. Tôi đứng gần cửa, lắng nghe từng âm thanh, hy vọng cảnh sát sẽ đến nhanh nhất có thể. Tôi chỉ cầu mong mọi chuyện sẽ sớm kết thúc. Tôi sẽ chờ cảnh sát đến, rồi cùng họ giải thích mọi chuyện. Sau khi trả lời một câu được thôi, tôi cảm thấy nhẹ nhõm phần nào. Tôi quay lại phòng khách nhưng không dám bật đèn, chỉ có thể ngồi trên ghế sofa trong ánh sáng mơ. Điện thoại liên tục sáng màn hình. Tôi nhấc lên xem, thì thấy 504 đã lập nhóm nhỏ gồm tôi, 601 và 302. Cả 601 và 302 đều hoang mang. 504 nói rõ, đừng lo, tôi đã bảo họ xử lý. Nếu cần hãy hỗ trợ điều tra. 601 và 302 đều đồng ý sẽ hợp tác nếu cần. 504 trấn an mọi người, mọi việc sẽ ổn thôi. Nếu cảnh sát hỏi gì, mọi người cứ kể lại tất cả những gì đã thấy. Tầm nửa tiếng sau, cảnh sát cuối cùng cũng đến. Nhưng họ không đến ngay căn 404. Họ đến gặp 504 vì anh ấy là người báo án. Trong nhóm nhỏ, 504 nhắn. Cảnh sát vừa đến, tôi đang kể lại mọi chuyện. Họ có thể sẽ tìm các bạn nói chuyện. Tôi trả lời ngay, không vấn đề gì. Quan trọng nhất là làm rõ chuyện gì xảy ra ở 404 và tình hình của 402 bây giờ. Vài phút sau, 504 nhắn tiếp. Họ đang lên gặp anh đấy. Thấy tin nhắn này, tôi chạy nhanh đến cửa và nhìn qua mắt mèo. Nhưng tôi không nhìn thấy cửa 404. Chỉ có thể tiếp tục lắng nghe. Tôi nghe thấy tiếng thang máy mở cửa, có tiếng bước chân vang lên. Nhưng hình như chỉ có một người. Cảnh sát dừng lại trước cửa 404. Họ gõ cửa nhưng dường như không có ai trả lời. Cảnh sát gọi điện thoại. Nghe giọng nói, họ đang nói chuyện với đồng nghiệp tại đồn cảnh sát. Hãy kiểm tra thông tin của chủ nhà 404 và cung cấp số điện thoại của họ ngay. Hãy kiểm tra cả căn 402 nữa, có thể sẽ cần liên hệ với họ. Vài giây sau, họ nhận được thông tin. Cảnh sát nói chuyện qua điện thoại. Xin chào, đây có phải chủ nhà 404 không? Chúng tôi nhận được báo cáo về tiếng ồn từ nhà của bạn. Bạn có đang ở nhà không? Nếu có thể, hãy mở cửa để chúng tôi xác minh tình hình. Sau một hồi im lặng, cảnh sát lại nói. Xin chào, bạn có ở nhà không? Chúng tôi sẽ chờ thêm một chút. Vẫn không có hồi đáp. Tôi đang đứng ngay trước cửa nhà bạn. Đứa trẻ bị ốm. Hóa ra là vậy, không có vấn đề gì lớn. Tôi sẽ liên hệ với người báo án. Bạn cứ yên tâm lo việc của mình. Sau đó, anh ấy gọi một cuộc điện thoại khác. Nhưng lần này, giọng nói nhỏ hơn. Tôi không thể nghe rõ anh ta đang nói gì. Ngay sau đó, tiếng bước chân vang lên lần nữa. Tiếng bước chân ngày càng gần, hình như đang hướng về phía nhà tôi. Tôi không vội mở cửa, mà quyết định quan sát thêm. Ngay sau đó, anh ta gõ cửa. Tôi nhìn qua mắt mèo. Quả nhiên, đó là một người mặc đồng phục cảnh sát. Nhưng chiếc mũ được kéo thấp. Ở đây có ai không? Mở cửa đi. Tôi lấy hết can đảm, chuẩn bị mở chốt cửa. Nhưng một điều kỳ lạ xảy ra. Người cảnh sát nói qua cửa. Không mở cửa cũng không sao, tôi chỉ cần nói vài câu thôi. Tôi vừa xác minh xong, đứa trẻ nhà 404 khóc vì bị ốm. Họ đã đến bệnh viện. Những gì họ nói trên WeChat chỉ là lời nóng giận. Bạn không cần lo lắng quá nhiều. Điều này không hợp lý. Tôi vừa mới nhìn thấy chủ nhà 404 qua mắt mèo chỉ vài phút trước. Chuyện này thật khó hiểu. Vậy còn người ở 402 thì sao? Tôi hỏi qua cánh cửa. Còn người ở 402 thì sao? Giọng người cảnh sát rất kiên quyết. Họ đã về nhà. Tôi vừa gọi cho họ. Họ trả lời trong trạng thái mơ ngủ. Chúng tôi đã xác minh rằng họ an toàn. Lúc đó, tôi bắt đầu nghi ngờ trí nhớ của mình. 402 đã về nhà từ khi nào? Tôi chắc chắn là không nghe thấy bất kỳ âm thanh nào. Người cảnh sát tiếp tục nói. Tôi là cảnh sát phụ trách khu vực này. Nếu có bất kỳ vấn đề nào, bạn có thể liên hệ trực tiếp với tôi qua số điện thoại. Đừng gọi 110 vì mất thời gian hơn. Số của tôi đã được gửi cho 504. Anh ấy sẽ chuyển nó cho bạn. Mọi chuyện tối nay dừng lại tại đây. Được rồi, tôi hiểu. Dù nói vậy, nhưng trong lòng tôi vẫn đầy nghi ngờ. Tại sao anh ta khuyên tôi không gọi 110? Nghi ngờ điều này, tôi tiếp tục nhìn qua mắt mèo. Tôi thấy người cảnh sát quay người đi, nhưng ngay sau đó,
Tôi nhận ra anh ta dừng lại giữa chừng, rồi quay đầu nhìn thẳng vào mắt mèo của tôi. Khuôn mặt kỳ dị đó lại áp sát mắt mèo một lần nữa. Đó là chủ nhà 404. Tôi sững sờ, áp sát mắt mèo thêm lần nữa. Cảnh tượng bên ngoài càng trở nên quái dị. Người cảnh sát đang đứng chờ thang máy, nhưng chủ nhà 404 lại chậm chậm bước tới. Anh ta đứng ngay sau lưng cảnh sát, nhìn chằm chằm vào ông ấy, nhưng cảnh sát hoàn toàn không nhận ra điều gì. Cuối cùng, thang máy mở cửa, người cảnh sát bước vào, quay lưng lại và bấm nút. Lúc này, đáng lẽ ông ta phải đối mặt với chủ nhà 404, nhưng ông ta không hề có phản ứng nào. Ông ấy thản nhiên rời đi như không có chuyện gì xảy ra. Tôi đứng sững, kinh ngạc. Chủ nhà 404 chậm rãi quay đầu lại. Lần này, anh ta nhìn thẳng về phía tôi sợ hãi đến mức toàn thân run rẩy. Tôi lập tức quay người, chạy vào phòng ngủ. Tôi ngồi co rúm trên giường, run cầm cập. Tôi nhận ra vấn đề không phải ở cảnh sát, mà chính là chủ nhà 404. Tại sao cảnh sát hoàn toàn không nhìn thấy anh ta? Có phải vì anh ta không phải là con người? Hay có vấn đề gì đó với chính tôi? Chẳng lẽ chỉ có tôi là nhìn thấy anh ta? Càng nghĩ, đầu óc tôi càng rối bời. Lúc đó, nhóm chat lại nhảy lên với nhiều tin nhắn mới. Để đánh lạc hướng suy nghĩ, tôi nhanh chóng mở ra xem. 504 đang kể cho mọi người kết quả điều tra của cảnh sát. Anh ấy cũng gửi số điện thoại của cảnh sát vào nhóm. Mọi người hỏi, tại sao không gọi 110 mà gọi thẳng số riêng? 504 đưa ra lời giải thích hợp lý. 110 là trung tâm chỉ huy. Gọi 110 mất thêm thời gian chuyển tiếp đến cảnh sát. Gọi thẳng số của cảnh sát khu vực thì nhanh hơn. Họ không cần phải báo cáo lại với 110. Đó là đôi bên cùng có lợi. Nghe vậy, mọi người hiểu ra. 504 bảo mọi người cứ ngủ đi, chuyện này coi như kết thúc tại đây. Nhưng tôi cảm thấy mọi thứ không hề đơn giản. Tôi không muốn tự mình đối mặt với chuyện này. Vì vậy, tôi quyết định kể ra. Tôi gửi tin nhắn vào nhóm, nói hết mọi thứ kỳ lạ tôi vừa thấy. Các thành viên khác trong nhóm đều ngỡ ngàng. 504 nhắn liên tục, không thể nào. Cậu nhìn nhầm rồi, không thể như vậy. Cảnh sát không thể không nhìn thấy anh ta. 302 cũng bị sốc. Chuyện cậu nói càng lúc càng kỳ lạ. Cậu làm tôi sợ luôn rồi đấy. Đột nhiên, 601 người im lặng nãy giờ gửi tin nhắn riêng cho tôi. Anh bạn, tôi nghĩ chúng ta có vấn đề. Anh không thấy có gì kỳ lạ sao? 601 tiếp tục nói, ban công của chúng ta không có chắn gió. Có thể leo từ tầng này lên tầng khác. Anh có biết không, điều đó không sai, nhưng tôi không hiểu liên quan gì đến chuyện này. Có liên quan gì đến 302 không? 601 tiếp tục, anh có thể không biết. Nhưng 402 và 404 đã cãi nhau vì vấn đề cách âm. Vì thế tôi đang nghĩ, liệu người anh nghe thấy đi gõ cửa 404 có thực sự là 402 không? Hay không phải? Tôi phải thừa nhận, suy luận của 601 thật kỳ lạ. Nhưng tôi cũng tự hỏi, liệu điều đó có đúng không? Tôi trả lời, ý anh là gì? Người đó là 402, không phải 302 chứ. 601 đáp lại một cách khó chịu. Không sai, 302 đã gõ cửa rồi đi xuống dưới. Vậy nên không cần nhầm lẫn 402 nữa. Nhưng nếu theo suy đoán của tôi, 302 có thể đã làm hại 402. Lời nói này khiến tôi lạnh sống lưng. Tại sao 601 lại nghĩ đến điều đáng sợ như vậy? Chỉ là cãi nhau thôi, đâu đến mức giết người. Chúng tôi lập tức tạo một nhóm riêng. 601 bắt đầu đưa ra các giả thuyết không ngừng. Anh ấy đưa ra hai khả năng chính. Thứ nhất, chủ nhà 404 chắc chắn có vấn đề. Có thể anh ta đã giết cả gia đình mình. Tôi nghĩ vậy vì đứa trẻ ngừng khóc ngay lập tức. Và anh ta trả lời điện thoại của cảnh sát quá tự nhiên. Anh ta có thể đang diễn kịch. Thứ hai, 402 có thể đã bị sát hại. Vấn đề là ai làm việc này? Là 302 hay 404? Tôi không thể đoán được. 601 bất ngờ nhắn riêng cho tôi. Này anh, tại sao anh không thử gõ cửa 402? Chỉ cần xem có ai trả lời không. Nếu không, người nghe điện thoại chắc chắn không phải là 402. 504 cũng đồng ý với ý kiến này. Anh ta nói thêm, tôi sẽ thử nhìn vào bên trong căn hộ 404 từ ban công. Anh kiểm tra 402, tôi kiểm tra 404. Tôi sẽ chỉ gõ cửa 402 để nghe ngóng. Nếu không có phản hồi, thì chắc chắn người trả lời điện thoại không phải 402. 504 nói thêm, nếu đúng như vậy, thì anh không cần nói gì thêm. Tôi sẽ kiểm tra bên trong căn hộ 404 từ ban công. Tôi sẽ cố gắng nhìn xem tình hình ra sao. Chúng ta cần xác nhận điều gì đang thực sự xảy ra. Tôi sẽ gửi tin nhắn cho anh ngay khi có điều bất thường. Tôi sẽ xem liệu có thể thấy ai không. Thành thật mà nói, tôi đang rất lo sợ. Những gì tôi thấy qua mắt mèo thật đáng sợ. Tôi không dám mở cửa bước ra ngoài. Nhỡ chủ nhà 404 đang nấp ngay ngoài cửa, thì tôi chắc chắn sẽ không thoát.
Khi tôi còn đang chần chừ, tôi nhận được một tin nhắn riêng, đó là từ 302, anh ấy không nói nhiều. Chỉ hỏi thẳng, anh có nhận ra điều gì lạ không? 601 dường như cũng giống như 402 vậy. Họ hành động rất kỳ lạ. Đến đây. Tôi vội hỏi lại, ý anh là sao? Anh phát hiện ra điều gì? 302 trả lời rất nhanh. 601 trước đây nói chuyện rất logic, dùng từ rất cẩn thận như đầu tiên, sau đó. Nhưng sau khi im lặng nửa tiếng, anh ấy bắt đầu nói không có logic gì cả. Tôi cảm thấy điều này thật đúng. Những gì 302 khiến tôi cũng cảm thấy tương tự. Bởi vì trước đó, những lời của 601 rất rõ ràng, nhưng sau đó lại không thuyết phục được. Và bây giờ, tôi không thể phân biệt được ai thực sự có vấn đề. Đúng lúc này, 302 gửi thêm một tin nhắn khác, nhưng người cảnh sát đó, anh không thấy có vấn đề sao? Chỉ có một cảnh sát đến nhà anh đúng không? Điều này là sai quy định. Một cảnh sát không thể tự mình đi thực thi nhiệm vụ. Họ luôn phải đi cùng ít nhất một người nữa. Dù là thực tập sinh cũng phải có. Tôi trả lời, đúng vậy. Chỉ có một cảnh sát, tôi chắc chắn. 302 tiếp tục, chuyện này chắc chắn có điều gì đó kỳ lạ. Tôi nghĩ cần phải báo cảnh sát lần này nữa. Không gọi vào số kia. Tôi cảm thấy có gì đó không đúng. Tôi sẽ gọi thẳng 110. Sau đó, anh ấy không nhắn thêm gì nữa. Có lẽ anh ấy đã gọi 110. Nhân cơ hội này, tôi cũng bắt đầu suy nghĩ lại về những gì xảy ra tối nay. Tôi nhận ra một điều không ổn, đó chính là 504. Ban đầu anh ấy phản đối việc báo cảnh sát, nhưng sau đó lại chính anh ấy gọi. Nếu người cảnh sát đó có vấn đề, thì không phải 504 cũng có vấn đề sao? Và hơn thế nữa, chính 504 là người lập nhóm nhỏ và khơi dậy ý tưởng báo cảnh sát. Suy nghĩ kỹ lại, tôi nhận ra rằng việc tạo nhóm và báo cảnh sát bắt nguồn từ 504. Và sau khi nhóm được lập, mọi chuyện bắt đầu trở nên kỳ lạ. Mọi thứ vẫn tiếp diễn cho đến khi 504 gửi số điện thoại của cảnh sát đó. Phải chăng nhóm chat nhỏ này được tạo ra để ngăn chúng tôi gọi 110? Việc người cảnh sát đó không yêu cầu tôi mở cửa có thể giải thích được nếu anh ta là giả. Qua cửa, tôi không thể phát hiện ra điều gì. Nhưng nếu mở cửa và trực tiếp nhìn, tôi có thể nhận ra sự bất thường ngay lập tức. Khi nghĩ đến điều này, tôi bắt đầu tin vào 302. Dù gì, anh ấy cũng thật sự gọi 110. Nhưng rồi tin nhắn tiếp theo của 302 khiến tôi lo lắng. Anh ấy nhắn rằng cảnh sát nói không có báo án nào từ khu chung cư của chúng tôi. Đừng ra ngoài nhé. Khóa cửa lại và đợi cảnh sát. Lời này khiến tôi phải nghi ngờ 504. Có lẽ anh ta chưa từng báo cảnh sát. Và người cảnh sát kia cũng chỉ là giả. Không ngạc nhiên khi anh ta đội mũ rất thấp, có lẽ để tránh bị camera trong thang máy ghi lại. Nhưng tất cả những điều này chỉ đúng nếu 302 không nói dối. Nhưng nếu anh ta nói dối thì sao? Nếu anh ta đoán rằng tôi sẽ kiểm tra 402 thì sao? Anh ta có thể đang nói dối để ngăn tôi hành động. Trong lúc tôi còn đang do dự, 601 và 504 lại hối thúc tôi kiểm tra cửa 402. Tôi thực sự không biết phải làm gì. Sau khi tự cân nhắc một hồi lâu, tôi quyết định ở lại trong nhà. Ra ngoài lúc này quá nguy hiểm. Nhưng tôi lại nghĩ ra một cách. Tôi nhắn trong nhóm, được rồi, tôi sẽ đi gõ cửa 402, đợi tin từ tôi. Tất nhiên, tôi không định rời khỏi nhà. Nhưng ngay khi tôi nhắn tin đó, nhóm chat nhỏ bỗng im lặng. Họ đều đang chờ đợi phản hồi của tôi. Nhưng rồi, một điều bất ngờ xảy ra. Chỉ vài giây sau, tôi nghe thấy tiếng động lạ từ phía ban công. Giống như tiếng bước chân. Tôi căng tai lắng nghe và nhận ra đó là âm thanh quả giày cọ lên tường. Tôi vội vàng nhìn về phía ban công. Sau một hồi quan sát kỹ, tôi thấy một sợi dây thừng mờ mờ trong bóng tối đang đung đưa trước mắt tôi. Lúc đó, tôi thực sự hoảng loạn. Tôi nhìn ra ban công, quan sát một lúc lâu mới nhận ra trong bóng tối, một sợi dây thừng đang đung đưa. Sợi dây thừng đó trông như mới. Tôi cảm thấy một nỗi hoảng sợ dâng lên. Tôi lập tức lao vào bếp và lấy ra một con dao lớn. Tôi đứng ở ranh giới giữa ban công và phòng khách, tay cầm con dao nhưng chân không ngừng run rẩy. Quả nhiên có người leo lên sợi dây. Hắn mặc một bộ đồng phục, trông rất giống cảnh sát. Tôi hoàn toàn hiểu ra, có lẽ đó chính là người đã giả làm cảnh sát trước đó. Tôi nắm chặt con dao, phân vân không biết có nên lao tới, nhưng hắn bất ngờ bám chặt vào lan can. Trong khoảnh khắc đó, hắn nhìn thấy tôi, dù có dao trong tay, tôi vẫn sợ hãi đến tột độ. Chân tôi gần như không còn sức đứng. Nhưng điều bất ngờ hơn đã xảy ra. Tên tội phạm từ trên trời giơ súng này. Hắn vẫn giữ tư thế bám dây, nhìn chằm chằm vào tôi không nhúc nhích. Ánh mắt của hắn không phải là của kẻ tự tin, mà là của người sợ hãi. Vài giây sau, hắn hét lên một tiếng chói tai. Và rồi, hai tay hắn đột ngột buông dây. Toàn thân hắn ngã ngửa ra sau và rơi xuống. Tôi sững sờ trước sự việc bất ngờ này. Hắn đã nhìn thấy gì đó đáng sợ. Nhưng hắn không nhìn tôi. Hắn nhìn thứ gì đó ở phía sau tôi. Khoảnh khắc đó, tôi cũng cảm nhận được một luồng khí lạnh phía sau mình. Tôi từ từ quay đầu lại.
và thấy khuôn mặt của chủ nhà 404, khuôn mặt kinh dị và đáng sợ. Liên tiếp các cú sốc đã khiến tôi hoàn toàn tê liệt. Tôi ngã quỵ và bất tỉnh ngay lập tức. Tôi mất ý thức ngay tại chỗ, mọi thứ chìm vào bóng tối.